Xin chào tất cả các bạn và các em học sinh. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Các em học sinh lớp 8 thân mến. Hôm nay chúng ta sẽ học tiếp trong sách giáo khoa Cánh Diều toán lớp 8. Bài học các phép tính về đa thức nhiều biến. Và bữa hôm ta làm bài tập hết bài số 3 rồi các em. Bây giờ ta sang bài số 4. Rút gọn rồi tính giá trị của biểu thức. Như vậy ta đi rút gọn. B sẽ bằng 5x bình trừ 2xy cộng y bình trừ 4x bình trừ 5xy cộng 1. Như vậy mình rút gọn là mình đơn giản đây các em. Đây phía trước là dấu cộng nè, chúng ta bỏ dấu ngoặc ra là vẫn giữ nguyên, vẫn là 5x bình trừ 2xy cộng y bình. Đây có dấu trừ nè, dấu trừ ta nhân vào, trừ nhân cộng thành trừ nè, trừ nhân cộng thành trừ nè, trừ nhân đây cộng thành trừ nè, trừ nhân trừ thành cộng nè, trừ nhân cộng thành trừ nè. Đó, ta đơn giản. Năm x bình trừ x bình trừ 4x bình. Đây làm gọn đấy các em, làm gọn cho đúng ra các em. Tôi ghi là gom lại 5 nè trừ cho 1 còn 4 nè, 4 trừ 4 là hết nè. Như vậy đây là hết. Tiếp tục tới y bình. Y bình nè, y bình nè, y bình trừ y bình cũng hết luôn nè. Còn lại gì? Trừ 2xy cộng 5xy. 5 mà trừ 2 là bằng 3. 3xy. Còn số đây là trừ 1. Rồi. Bây giờ ta rút gọn rồi. Tính giá trị của P khi x bằng 1,2 và x cộng y bằng 6,2. Như vậy ta có gì? X bằng 1,2 thì suy ra x cộng y nè. Suy ra y sẽ bằng 6,2 trừ x. Sẽ bằng 6,2 trừ 1,2 sẽ bằng 5. Đó, sẽ bằng 5. Như vậy ta sẽ tính B. B là bằng 3xy trừ đi 1 sẽ bằng 3. X của mình là đâu? X của mình là 1,2. 1,2 đây. Nhân 1,2. Rồi y của mình là đây. Nhân cho 5 rồi trừ đi 1. 1,2 nhân 5 là bằng 6. 6 nhân 3 là 18. 18 trừ 1 bằng 17. Rồi như vậy ta xong bài số 4. Ta qua 14B. B 4B. Chứng minh giá trị của biểu thức sau không phụ thuộc vào giá trị của biến x. Có nghĩa là ta chứng minh ta làm ra nó sẽ không còn x nữa các em. Như này mình có gì? X bình trừ 5x cộng 4 nhân 2x cộng 3 trừ
cho 2x bình trừ x trừ 3 là bằng. Như vậy giờ mình mới làm phép nhân nè. X bình nhân cho 2x là 2x mũ 3. X bình nhân cho 3 là bằng 3x bình trừ 6 ở trừ mấy em? Trừ 5. Trừ 5 nhân cho trừ 2 là trừ 10 x bình trừ 5 nhân cho 3 là trừ 15 15x. Tiếp tục số 4 nhân cho 2x là cộng 8x. 4 nhân 3 là 12. Bây giờ mình lại nhân bên này tiếp. Trừ 2x bình nhân x là 2x mũ 3. 2x bình nhân trừ 3 là trừ 6 x bình trừ x nhân x là trừ x bình trừ x nhân trừ 3 là cộng 3x trừ 10 nhân x là trừ 10x trừ 10 nhân cho 3 là cộng 30. Rồi sẽ bằng. Đây ta rút gọn bớt ra. 2x mũ 3. 3 với trừ 10 là trừ 7. Trừ 7 bình này. Trừ 15 với 8 là trừ 7. Và trừ 12. Chỗ này ta bỏ ra là trừ 2x mũ 3. Chỗ này là 6x bình với 1x bình là trừ 7 bình là cộng trừ nữa là cộng 7x bình. Đây là 3x trừ 10 là trừ 7. Trừ 7 đây nữa thành cộng 7. Và đây là trừ 30. Rồi tiếp tục. 2x mũ 3 với 2 trừ 2 mũ 3 là hết. Trừ 7 với 7 là mất. Đây trừ 7 với 7 là cũng mất luôn. Như vậy cuối cùng là nó bằng trừ 12 với trừ 30. Chỗ đây là 12 nha các em. 12 trừ 30 là bằng trừ 18. Vậy là biểu thức đã cho là bằng trừ 18 đây, nó không phụ thuộc vào biến x nha. Nó là một số thì nó không phụ thuộc vào biến x. Rồi ta đi qua phần tiếp theo. Ta qua bài số 5. Chứng minh rằng biểu thức. Bài số 5 đó rồi. Đây. Chứng minh rằng biểu thức B bằng 5x nhân x nhân 2 trừ x trừ nhân x cộng 1 nhân x cộng 9 luôn nhận giá trị âm với mọi giá trị của biến x. Như vậy ta sẽ tính. Bài số 5. B sẽ bằng 5x nhân 2 trừ x trừ x cộng 1 x cộng 9. Mình nhân vào em. 5 nhân 2 là bằng 10. Rồi 5x nhân trừ x là trừ 5x bình. Tiếp tục đây là trừ
x nhân x là x bình, x nhân 9 là cộng 9x, 1 nhân x là x, 1 nhân 9 là 9, sẽ bằng 10x trừ 5x bình trừ nhân cộng thành từ x bình trừ 9x trừ x trừ 9. Như vậy nó sẽ bằng trừ 5x bình với trừ x bình là trừ 6x bình, 10x trừ trừ đây là trừ 9 trừ x nữa là trừ 10 là hết, còn lại là trừ 9 bằng trừ 6x bình cộng 9, nhân dấu trừ vào này là trừ 6x bình nè, trừ ra là trừ 9 nè. Để mình rút dấu trừ ra còn 6x bình nè, mình rút dấu trừ ra còn 9. Mà có thấy gì? Có thấy 6x bình thì lớn bằng không, bởi vì số bình phương đi ra lớn hơn không, đi ra dấu trừ rồi thì nó là nhỏ hơn không. Như vậy thì sao? Vậy B luôn nhận giá trị âm với mọi giá trị của x chưa? Vậy B luôn nhận mọi giá trị âm với mọi giá trị của x, nhận giá trị âm với mọi giá trị của x. Câu B, chứng minh rằng biểu thức Q bằng 3x bình cộng x nhân x trừ 4y trừ 2x 6 trừ 2y cộng 12x cộng 1 luôn nhận giá trị dương với mọi giá trị của biến x và y. Như vậy mình thấy đó. Câu 5B, Q sẽ bằng 3x bình cộng x x trừ 4y trừ 2x 6 trừ 2y cộng 12x cộng 1 sẽ bằng 3x bình x nhân x là x bình và cộng x bình, x nhân cho trừ 4x là trừ 4x, 2x nhân cho 6 là trừ 2x nhân 6 là trừ 12x, trừ 2x nhân trừ 2y là thành cộng 4x cộng 12x cộng cho 1. Rồi ta thấy trừ 4xy nè, 4xy nè là mất nè, trừ 12x cộng 12x là mất nè. Như này 3x bình phương cộng x bình phương là bằng 4x bình phương. Đây là cộng 1. Mà 4x bình phương thì lớn bằng 0. Đi ra 4x bình phương cộng 1 là luôn luôn lớn hơn 0. Vậy Q luôn nhận giá trị dương với mọi giá trị của Y. Đó là bài số 5. Ta đã làm xong. Ta sang bài số 6. Bạn Hạnh dự định cắt một miếng bìa có dạng tam giác vuông với độ dài hai cạnh góc vuông lần lượt là 6 cm và 8 cm. Sau khi xem xét lại, bạn Hạnh quyết định tăng độ dài cạnh góc vuông 6 cm lên x cm và độ dài cạnh góc vuông 8 cm lên y cm. Viết đa thức biểu thị diện tích phần tăng thêm của miếng bìa theo xy. Như vậy ta thấy cái diện tích cái phần tam giác nhỏ này là bao nhiêu?
là lấy 8 nhân 6 chia 2. 8 bằng 6 48 chia 2 là 24 cm vuông. Diện tích của cái hình lớn này á là bằng 6 cộng x nhân cho 8 cộng y chia cho 2. Đó. Sẽ bằng 6 nhân 8 là 48. 6 nhân y là 6y. X nhân 8 là 8x. X nhân y là xy. Chia cho 2. Sẽ bằng 48 chia cho 2 được 24. 6y chia 2 là 6. Mình chia x trước 8x chia 2 là được 4x. 6y chia 2 là cộng 3y. Rồi cộng xy chia 2. Như vậy mình thấy cái phần diện tích ban đầu là 24 cm vuông. Diện tích sau là 24 cộng cho 4x cộng 3y cộng xy chia 2. Vậy phần diện tích tăng lên là cái phần này nè các em, là 4x cộng 3y cộng xy chia 2. Được chưa? Rồi, bài toán mình chỉ dạy vậy thôi. Tiếp tục bài số 7. Khu vườn của nhà bác Xuân có dạng hình vuông. Như vậy đây cạnh đây là x cm thì cạnh đây là x cm, x mét. Cạnh đây cũng là x luôn. Bác Xuân muốn dành một mảnh đất có dạng hình chữ nhật ở góc khu vườn để trồng rau. Biết diện tích của mảnh đất không trồng rau bằng 475 mét vuông. Như vậy mảnh đất không trồng rau là 475 mét vuông. Như vậy ta có cái mảnh đất lớn đây là diện tích nó là x bình phương. Diện tích của mảnh đất trồng rau này sẽ là đoạn này là x trừ 10. Đoạn này sẽ là x trừ 15. Bởi vì từ đây đây là x, từ đây đây là 15. Từ đây đây là x, từ đây đây là 10. Vậy đây là x trừ 10, đây là x trừ 15. Diện tích của mảnh đất trồng rau này là x trừ 15 nhân x trừ 10. X trừ 15 nhân x trừ 10. Mảnh đất không trồng rau có diện tích là 475 mét vuông. Như vậy ta có phương trình là x bình trừ x trừ 15 nhân x trừ 10 là bằng 475. Ta lấy diện tích mảnh đất lớn này trừ diện tích mảnh đất nhỏ này là bằng 475. Diện tích mảnh đất lớn này là x bình. Diện tích mảnh đất nhỏ là bằng x trừ 15 nhân x trừ 10. Rồi ta làm x nhân x là x bình. X nhân trừ 10 là trừ 10x. Trừ 15 nhân x là trừ 15x. Trừ 15 nhân trừ 10 là cộng 150 bằng 475. Nhân cái dấu trừ đi vào, x trừ nhân x bình là trừ x bình. Trừ nhân trừ 10 là cộng 10x. Trừ nhân cho trừ 15 là cộng 15x. Trừ nhân cho 150 là trừ 150 bằng 475. Ta thấy x bình với trừ x bình là mất 10x với 15x là 15x là 25x. 100 trừ 150 này chuyển qua bên này là bằng 475 150. Như vậy 25x sẽ bằng 5 cộng 0 là 5. 7 cộng 5 là 12. Cái 1 là bằng 625. 25x bằng 625. Như vậy x sẽ bằng 625 chia 5 và x sẽ bằng 25. Vậy cạnh của
khu vườn đó là 25 mét. Vậy các em xem thông đánh. Bài học số 2, các phép tính với đa thức nhiều biến. Đến đây là hết rồi các em. Và hôm sau chúng ta sẽ học về hằng đẳng thức đáng nhớ, bài số 3. Bài này rất là quan trọng nha em. Và bài học của chúng ta đến đây là kết thúc. Xin chào tạm biệt các em.